Xin trân trọng kính chào và cảm ơn quý vị đến với kênh Culture Channel. Kênh mang đến những tin tức nóng và nổi bật trong ngày trên khắp Canada và thế giới. Kính chúc quý vị một ngày mới an lành. Sau đây mời quý vị theo dõi điểm tin thế giới trong bản tin thứ 3 ngày 23 tháng 7 với những tin tức đáng chú ý. Thưa quý vị, trong cuộc đua Tổng thống Mỹ 2024, bà Kamala Harris đã giành đủ phiếu đại biểu đảng Dân Chủ để trở thành ứng cử viên tổng thống của đảng. Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris đã bảo đảm đủ số đại biểu Dân Chủ để trở thành ứng cử viên của đảng này trong cuộc bầu cử tổng thống. Theo một cuộc khảo sát của hãng thông tấn AP, sau quyết định của Tổng thống Joe Biden không tái tranh cử, bà Harris, người được ông Biden ủng hộ, đã nhanh chóng thu hút được sự hỗ trợ từ các nhà tài trợ, quan chức được bầu và các nhà lãnh đạo khác của đảng. Vào cuối ngày 22 tháng 7 giờ Mỹ, Phó Tổng thống Kamala Harris tuyên bố là bà đã giành được sự ủng hộ để trở thành ứng cử viên tổng thống của đảng Dân Chủ. Tôi mong sớm được chính thức chấp nhận đề cử, bà Harris cho biết trong một tuyên bố. Bà nói thêm là tối nay tôi tự hào khi nhận được sự ủng hộ rộng rãi cần thiết để trở thành ứng cử viên của đảng chúng tôi. Cùng ngày thì truyền thông Mỹ, báo Washington Post, hãng tin AP, đài CNN, đài CBS v.v. đăng các kết quả khảo sát mới nhất cho thấy bà Kamala Harris đã có đủ số phiếu ủng hộ từ các đại biểu đảng Dân Chủ để trở thành ứng cử viên tổng thống của đảng này. Mặc dù hãng tin AP chưa chính thức gọi bà Harris là ứng cử viên dự kiến, nhưng bà đã nhận được sự ủng hộ của hơn 2.668 đại biểu, vượt mức 1.976 đại biểu cần thiết là số phiếu đại biểu cần thiết để bảo đảm được đề cử ngay từ vòng đầu tiên tại Đại hội Toàn quốc đảng Dân Chủ. Một số đoàn đại biểu từ các bang, trong đó có bang Texas và California, cũng đã họp vào cuối ngày 22 tháng 7 để xác nhận sự ủng hộ của họ dành cho bà Harris. Theo tạp chí Newsweek, đoàn đại biểu của bang New York đã tổ chức một cuộc họp trực tuyến vào tối ngày 22 tháng 7. Tại đây, gần như toàn bộ 307 đại biểu của họ đã bỏ phiếu ủng hộ bà Harris. Tương tự, các đại biểu đảng Dân Chủ từ bang Ohio đã cam kết ủng hộ cho bà Harris. Hội nghị quốc gia đảng Dân Chủ vào tháng 8 này sẽ xác nhận đề cử của bà Harris, khi đảng này đoàn kết để đánh bại ứng viên Cộng hòa Donald Trump trong cuộc bầu cử sắp tới. Bà Harris đã tất bật chèo chống gom phiếu của đảng Dân Chủ và huy động được 81 triệu đô la Mỹ trong 24 giờ phá kỷ lục quyên góp. Bà Kamala Harris đang phá vỡ các kỷ lục gây quỹ khi các nhà tài trợ của đảng Dân Chủ, lớn và nhỏ, mở hậu bao cho Phó Tổng thống ngay sau quyết định từ chức đáng kinh ngạc của Tổng thống Joe Biden. Tổng cộng thì nhóm của bà Harris đã huy động được hơn 81 triệu đô la Mỹ trong khoảng thời gian 24 giờ, kể từ thông báo của ông Biden rút lui. Theo người phát ngôn chiến dịch là Kevin Munoz cho biết vào hôm thứ Hai, Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris nhanh chóng củng cố sự ủng hộ của đảng Dân Chủ cho cuộc tranh cử tổng thống của mình vào thứ Hai. Cựu Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi, người vẫn có tầm ảnh hưởng kể từ khi từ chức lãnh đạo đảng Dân Chủ tại Hạ viện vào năm 2022, đã ủng hộ bà Harris vào thứ Hai, bổ sung vào danh sách những người ủng hộ từ các đảng viên Dân Chủ chủ chốt. Chiến dịch của bà Harris cho biết họ đã quyên góp được 81 triệu đô la Mỹ trong 24 giờ sau khi ông Biden rút lui, là con số lớn nhất trong một ngày duy nhất trong chiến dịch năm 2024 của cả hai đảng. Hầu như tất cả các đảng viên Dân Chủ nổi bật được xem là đối thủ tiềm năng của bà Harris đều đã tuyên bố ủng hộ bà, bao gồm các thống đốc Gretchen Whitmer của Michigan, Gavin Newsom của California và Andy Beshear của Kentucky. Việc ông Biden rút lui là cú sốc mới nhất trong cuộc đua vào tòa Bà Đốc, bao gồm màn trình diễn tranh luận thảm hại của ông vào ngày 27 tháng 6 chống lại cựu Tổng thống Trump, và tiếp theo là vụ ám sát hụt ông Trump vào ngày 13 tháng 7 bởi một tay súng trong một cuộc vận động tranh cử. Bà Harris, người Mỹ gốc Phi và gốc Á, sẽ tạo ra một động lực hoàn toàn mới so với ông Trump 78 tuổi, mang lại sự tương phản rõ rệt về thế hệ và văn hóa. Đồng đô la Mỹ đã tăng nhẹ vào thứ Hai trong giao dịch tương đối yên tĩnh khi các nhà đầu tư đang cố gắng tiếp thu về quyết định sốc của ông Biden về việc kết thúc chiến dịch tái tranh cử của ông, một kịch bản mà có thể làm gia tăng sự biến động trên thị trường tiền tệ. Chiến dịch tranh cử của ông Trump chuẩn bị chĩa mùi dùi vào bà Kamala Harris. Ứng cử viên tổng thống đảng Cộng hòa ông Donald Trump sẽ cố gắng cho cử tri tại các tiểu bang chiến trường thấy rằng trong hai vấn đề chủ lực được ông Trump trông cậy để giành chiến thắng vào tháng 11
đó là nhập cư và chi phí sinh hoạt, đều có bàn tay của người có khả năng là đối thủ mới của ông là Phó Tổng thống Kamala Harris. Theo hãng tin Reuters, các nguồn tin trong chiến dịch tranh cử của ông Trump cho biết họ sẽ biến bà Harris vào vai của một kẻ thông đồng với các chính sách dưới thời chính quyền ông Biden mà phe của ông Trump cho là nguyên nhân dẫn tới cả hai khía cạnh làm các cử tri bất mãn. Việc ông Biden đột ngột rút lui và ủng hộ bà Harris làm đảo lộn cuộc bầu cử chỉ 8 ngày sau khi ông Trump thoát chết sau một vụ ám sát hụt tại cuộc vận động tranh cử ở Butler, Pennsylvania. Các nguồn tin nói với Reuters rằng chiến dịch tranh cử của ông Trump đã đón đầu để đối diện với bà Harris suốt nhiều tuần trong trường hợp mà ông Biden rút lui và giành được đề cử đảng phái. Harris dễ bị hạ bệ hơn là Joe Biden, ông Trump nói với CNN ngay sau khi tin tức rút lui của ông Biden được loan tải vào hôm Chủ nhật. Chiến dịch tranh cử của ông Trump ra hiệu rằng họ sẽ biến bà Harris thành kẻ một mực cấu kết với chính sách nhập cư của ông Biden, vốn là điều mà đảng Cộng hòa cho là nguyên nhân khiến cho số lượng di dân trái phép vượt qua biên giới phía nam giáp Mexico tăng mạnh. Lập luận tấn công thứ hai sẽ xoay quanh nền kinh tế. Các cuộc thăm dò công chúng liên tục cho thấy người Mỹ không hài lòng với giá thực phẩm và nhiên liệu cao cũng như là lãi suất khiến cho việc mua nhà trở nên chật vật hơn. Make America Great Again Inc. là một đại ủy ban hành động chính trị SPAC ủng hộ ông Trump cho biết vào hôm Chủ nhật rằng họ sẽ xóa các quảng cáo trên truyền hình chống lại ông Biden được lên kế hoạch phát sóng tại các tiểu bang chiến trường và thay thế bằng một quảng cáo để tấn công bà Harris. Quảng cáo dài 30 giây sẽ cáo buộc bà Harris lấp liếm bệnh tật của ông Biden trước công chúng và tìm cách đổ lỗi cho bà Harris tất cả những gì chính quyền Biden làm sai. Kamala biết Joe làm sao mà làm việc ra hồn nên bà ấy đứng đằng sau giật dây. Hãy xem những chiến tích của bà ấy, biên giới bị xâm lược, lạm phát phi mã, ước mơ Mỹ thì tàn lụi, người dẫn chuyện này nói. Ông Trump có tiếng là dùng lời lẽ xúc phạm. Ông đã dùng những lời lẽ rất mạnh mẽ và xúc phạm để công kích đối thủ. Tại cuộc vận động tranh cử ở Michigan vào hôm thứ Bảy, những lời thoá mạ mà có thể bà Harris sẽ hứng chịu trong những ngày tới. Theo Reuters, bà Harris với tư cách là ứng cử viên đảng Dân Chủ sẽ định hình lại cuộc bầu cử theo những diễn tiến khó lường, các chiến lược gia chính trị cho biết. Một phụ nữ da đen và cũng là người Mỹ gốc Á, 59 tuổi, sẽ tạo ra một động lực hoàn toàn mới cho ông Trump, 78 tuổi. Cả hai sẽ cùng trình chiếu một thước phim tương phản về thế hệ và văn hóa đầy màu sắc. Hoa Kỳ vẫn chưa có nữ tổng thống nào trong 248 năm lịch sử. Từng là công tố viên kiêm tổng chưởng lý California cũng như cựu thượng nghị sĩ Hoa Kỳ, bà Harris sẽ có thể tận dụng nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực hành pháp để bủa vây ông Trump tại tòa án dư luận. Theo Rodal Molino là chiến lược gia đảng Dân Chủ kiêm viên chức Quốc hội thâm niên cho biết. Ông Chip Falco, chiến lược gia đảng Cộng Hòa thì cảnh cáo rằng sẽ là một sai lầm nếu chiến dịch tranh cử của ông Trump coi nhẹ bà Harris, cho rằng bà chỉ đơn thuần là người thế chỗ Biden, vì bà Harris được lòng không ít các nhóm cử tri khác nhau. Các cuộc thăm dò gần đây cho thấy bà Harris đủ sức cạnh tranh với ông Trump trong cuộc đối đầu giả định. Bà Harris và ông Trump hòa nhau với 44% sự ủng hộ trong cuộc thăm dò của Reuters Ipsos vào ngày 15 và 16 tháng 7. Khi ông Biden dừng tranh cử thì ông Trump có rộng đường vào tòa Bà Đốc hay không? Việc ông Biden rút khỏi cuộc đua vào tòa Bà Đốc chưa hẳn là tin vui đối với ông Trump, theo giới phân tích. Sự thay đổi ứng viên diễn ra chưa đầy 4 tháng trước kỳ bầu cử tháng 11 sẽ tạo nên những thách thức mới cho chiến dịch của cựu tổng thống. Chiến dịch vốn tập trung nhắm đến một mục tiêu cụ thể, đó là tổng thống Joe Biden. Theo cố vấn Tim Alberta thuộc tổ chức The Atlantic, những người điều hành chiến dịch tranh cử của ông Trump là Chris LaCivita và Susie Wiles đã dành hơn một năm để lên kế hoạch truyền thông nhắm vào những điểm yếu của tổng thống Joe Biden. Một sự thay đổi của ứng cử viên đảng Dân Chủ khiến toàn bộ kế hoạch đó trở nên hỗn loạn. Chỉ vài phút sau khi ông Biden tuyên bố dừng tranh cử thì ông Trump đã lập tức xuất hiện trong một cuộc phỏng vấn trực tiếp với báo giới nhằm khẳng định bản thân là ứng cử viên tiềm năng cho vị trí tổng thống Mỹ tiếp theo. Ông Trump cho rằng người tiền nhiệm Biden không đủ khả năng giải quyết các vấn đề đang tồn đọng tại nước Mỹ, bao gồm vấn đề biên giới, năng lượng, an ninh quốc gia và nhiều thứ khác nữa, đồng thời cho rằng tỷ lệ ủng hộ đang nghiêng về phía mình. Sau lần bị ám sát hụt hôm 13 tháng 7 thì tỷ lệ ủng hộ ông Trump tăng lên 40%,
đánh dấu mức ủng hộ cao nhất dành cho ông trong 4 năm thực hiện cuộc thăm dò của ABC News Ipsos. Theo ông Trump thì đảng Cộng hòa sẽ có cơ hội thắng cử cao hơn nếu đối thủ của ông là bà Harris. Tuy nhiên kết quả vẫn rất khó đoán định trong cuộc đua có nhiều bất ngờ như năm nay. Bà Harris là ứng cử viên sáng giá nhất, đồng thời cũng là lựa chọn khôn ngoan nhất của đảng Dân Chủ trong cuộc đua năm nay. Rốt cuộc thì ai phù hợp hơn một cựu công tố viên chống lại một ứng cử viên đảng Cộng hòa từng bị kết án, theo chuyên gia nghiên cứu quốc tế Ahmed Baba nhận định. Vụ ông Trump bị ám sát hụt, giám đốc cơ quan mật vụ Mỹ Kimberly Chito từ chối lời kêu gọi từ chức của lưỡng đảng, trong khi thừa nhận là cơ quan này thất bại trong việc ngăn vụ ám sát nhắm vào ông Trump. Giám đốc cơ quan mật vụ Mỹ Kimberly Chito ngày 22 tháng 7 thừa nhận cơ quan này đã thất bại trong nhiệm vụ ngăn chặn vụ ám sát bất thành vừa qua nhắm đến cựu Tổng thống Donald Trump. Điều trần trước Ủy ban Giám sát và Trách nhiệm của Hạ viện Mỹ. Bà Chito nhấn mạnh sứ mệnh của cơ quan mật vụ là bảo vệ các lãnh đạo của nước Mỹ, đồng thời thừa nhận vào ngày 13 tháng 7 chúng tôi đã thất bại. Là giám đốc cơ quan mật vụ Mỹ, tôi chịu trách nhiệm hoàn toàn về bất kỳ một sai sót an ninh nào, bà Chito nói. Bà Chito gọi vụ ám sát bất thành nhắm đến ông Trump và khiến ông bị thương ở tay phải là thất bại nghiêm trọng nhất của cơ quan mật vụ Mỹ trong nhiều thập kỷ. Các thành viên lưỡng đảng của Mỹ đang kêu gọi bà Chito từ chức. Tuy nhiên bà Chito đáp trả mạnh mẽ như lời kêu gọi bà từ chức. Bà nói tôi nghĩ tôi là người phù hợp nhất để lãnh đạo cơ quan mật vụ vào thời điểm này, giám đốc Chito khẳng định. Ngoại trưởng Mỹ đến Hà Nội dự tang lễ ông Nguyễn Phú Trọng. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken sẽ đến Hà Nội để dự tang lễ Tổng bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng, người vừa qua đời hôm 19 tháng 7 vừa qua. Bộ Ngoại giao Mỹ ra một bản thông cáo báo chí cho hay, ông Antony Blinken sẽ đến Hà Nội dự tang lễ ông Nguyễn Phú Trọng nhân chuyến công du Á Châu sắp đến của vị ngoại trưởng này. Bản thông cáo báo chí ngày 22 tháng 7 cho hay, nhân dịp này, ông Blinken sẽ nhấn mạnh thêm về sức mạnh của bản thỏa hiệp đối tác chiến lược toàn diện với các giới chức cao cấp của Việt Nam khi ông đến Hà Nội. Tang lễ của ông Trọng được sắp đặt theo nghi thức quốc tang vào 2 ngày, 25 và 26 tháng 7 và sẽ được an táng tại Nghĩa trang Mai Dịch, nơi dành cho các giới chức cấp cao của chế độ. Vào ngày ông Nguyễn Phú Trọng qua đời, Đại sứ Mỹ Mark Knapper tại Hà Nội tới chia buồn với bà Ngô Thị Mận, vợ ông Nguyễn Phú Trọng, rồi ra một bản tuyên bố chia buồn. Trong đó, vị đại sứ Mỹ ca ngợi ông Trọng là một người lãnh đạo có tầm nhìn, người đã làm cầu nối giữa Việt Nam và Hoa Kỳ, cũng như toàn thể cộng đồng quốc tế trong suốt nhiều thập niên. Biến động chính trị tại Mỹ kéo giá vàng tăng, trong khi Bitcoin thì hưởng lợi khi ông Donald Trump được đánh giá là có khả năng thắng cử cao hơn. Mở cửa phiên giao dịch vào 22 tháng 7, vàng thế giới giao ngay tăng 6 đô la Mỹ lên 2.406 đô la Mỹ một ounce. Kim loại quý tăng giá do nhu cầu trú ẩn của nhà đầu tư, khi bất ổn tại cuộc bầu cử ở Mỹ lên cao. Giá của đồng Bitcoin sáng 22 tháng 7 cũng có thời điểm tiến sát 68.500 đô la Mỹ một đồng. Đây là mức cao nhất một tháng. Diễn biến này phản ánh quan điểm của nhà đầu tư rằng bà Harris không thể đánh bại ông Donald Trump trong cuộc đua vào Tòa Bà Đốc. Triển vọng của Bitcoin rất sáng sủa vì ông Trump có lập trường thân thiện với tiền số, theo Tony Sycamore, là nhà phân tích thị trường tại IG Australia giải thích. Tuần trước thì giá tiền số lớn nhất thế giới này cũng lên cao nhất 2 tuần sau vụ ông Trump bị ám sát hụt. Nguyên nhân vẫn là nhà đầu tư đánh giá sự việc này giúp ông có cơ hội thắng cử cao hơn. Trong khi đó, Dollar Index là thước đo sức mạnh của đồng bạc xanh với rổ tiền tệ lớn, sáng thứ Hai gần như là không biến động. Nhưng chiến lược gia tại Commonwealth Bank of Australia cho rằng nếu ông Trump có cơ hội thắng cử cao hơn thì đô la Mỹ sẽ mạnh lên và ngược lại. Ở châu Á, chỉ số chứng khoán tại các thị trường lớn hiện đi xuống. Trong tuần này, thế giới sẽ đón nhận nhiều thông tin khác mà có khả năng ảnh hưởng đến thị trường. Đó là báo cáo tài chính quý 2 của các công ty lớn như là Tesla, Alphabet hay là General Electric. Chỉ số giá tiêu dùng cá nhân là thước đo lạm phát ưa thích của Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ, tức là Fed, cũng sẽ được công bố. Lở đất kép tại Ethiopia khiến cho 55 người tử vong, ít nhất 55 người thiệt mạng sau 2 vụ lở đất liên tiếp ở phía nam quốc gia châu Phi Ethiopia. Thương vong được dự báo sẽ tiếp tục gia tăng.
Vụ lở đất đầu tiên xảy ra vào tối ngày 21 tháng 7 tại quận Gofa ở miền nam Ethiopia, sau khi nơi này hứng chịu một trận mưa lớn làm một số người tử vong. Vào sáng ngày 22 tháng 7, người dân địa phương, bao gồm cả cảnh sát, có mặt tại hiện trường để giải cứu những nạn nhân của vụ lở đất đầu tiên. Đó là lúc vụ lở đất thứ hai xảy ra vào khoảng 10 giờ, những người có mặt ở đó đã thiệt mạng. Theo phát ngôn viên chính phủ tại quận Gofa cho biết, họ đã tìm thấy 55 thi thể, đồng thời cảnh báo số người thiệt mạng có thể tăng thêm. Quan chức này nhấn mạnh nỗ lực tìm kiếm những người sống sót đang được gấp rút tiến hành. Những thi thể được tìm thấy có trẻ em, phụ nữ và sĩ quan cảnh sát. Hình ảnh do đài truyền hình nhà nước Ethiopia EBC đăng trên mạng xã hội cho thấy rất nhiều người đang tập trung bên sườn đồi để tìm kiếm các nạn nhân. Ethiopia là quốc gia không giáp biển nằm ở Đông Phi, giáp Eritrea. Nước này có diện tích 1.112 triệu km vuông với dân số khoảng 129 triệu người. Lở đất thường xuyên xảy ra tại miền nam của Ethiopia vào mùa mưa, thường kéo dài từ tháng 6 đến tháng 8 hàng năm. Khu vực Gofa từng hứng chịu các trận lở đất thảm khốc trước đây, trong đó có 2 vụ cách nhau một tuần hồi năm 2018, khiến cho ít nhất 32 người thiệt mạng. Bí mật sắc màu rực rỡ của núi cầu vồng Venicunca ẩn mình giữa khung cảnh hùng vĩ của dãy núi Andes. Núi cầu vồng Peru là một kỳ quan địa chất đã trở thành điểm đến khơi dậy sự tò mò và ngưỡng mộ của những người ưa mạo hiểm và yêu thiên nhiên. Núi cầu vồng hay là Venicunca nằm ở độ cao khoảng 5.200 mét so với mực nước biển, là một hiện tượng thiên nhiên kỳ thú ở Cusco, Peru. Cảnh quan ấn tượng này đã trở thành một trong những điểm du lịch nổi tiếng bậc nhất của nước này do tính độc đáo và vẻ đẹp vô song. Điều khiến cho ngọn núi này trở nên đặc biệt chính là hệ thống màu sắc của nó. Bề mặt núi có sự kết hợp rực rỡ của các màu sắc từ hồng, đỏ, lục, lam, vàng đến nâu, tạo nên một cảnh tượng mãn nhãn như trong cổ tích. Vào năm 2015, viên ngọc quý tự nhiên của Peru này đã lộ diện với thế giới. Từng chút một trút bỏ lớp áo choàng trắng cũ kỹ do tác động của biến đổi khí hậu. Kể từ đó thì nơi đây đã trở thành điểm đến không thể bỏ qua của những du khách muốn tìm kiếm những trải nghiệm độc đáo và những cái nhìn khó quên. Không có gì ngạc nhiên khi hàng ngàn nhà thám hiểm dũng cảm bắt tay vào chuyến đi bộ đầy thử thách để chiêm ngưỡng kỳ quan địa chất này và chụp ảnh núi cầu vồng Venicunca. Núi cầu vồng có được vẻ đẹp đáng kinh ngạc là nhờ hoạt động địa chất và sự thay đổi của tự nhiên trong nhiều thế kỷ. Sự tương tác của khoáng chất và trầm tích qua hàng triệu năm đã tạo nên cảnh tượng ngoạn mục này. Đất sét đỏ, trầm tích dầu canxi carbonate, hợp chất ferromagnesium và các kết hợp khác của các nguyên tố đan xen vào nhau để tạo nên một bảng màu không thể tưởng tượng được. Mỗi màu sắc của núi cầu vồng đều mang một ý nghĩa độc đáo. Màu hồng đến từ đất sét đỏ, bùn và cát. Màu trắng tinh khiết bắt nguồn từ các chất dầu canxi carbonate, chẳng hạn như là thạch anh, đá sa thạch và đá mau. Màu đỏ mãnh liệt được tạo thành từ đất sét và đá phiến sét. Trong khi đó màu xanh lá cây và xanh lam đến từ sự kết hợp của phyllite và đất sét dầu ferromagnesium. Còn màu nâu đất bắt nguồn từ đá và magie. Và cuối cùng, màu vàng tươi sáng là một tấm vải của các lớp sắt sunfua. Ngoài việc là một trong những ngọn núi đẹp và nhiều màu sắc nhất ở Peru, núi cầu vồng còn là môi trường sống tự nhiên của lạc đà Lema và lạc đà Alpaca, hòa quyện với cảnh quan núi non Andes. Bảo tồn môi trường này là điều cần thiết để bảo vệ đa dạng sinh học và cân bằng sinh thái của khu vực. Chế tạo bơ từ không khí và nước. Savor là công ty khởi nghiệp có trụ sở tại California, Hoa Kỳ, do tỷ phú Bill Gates tài trợ. Mới đây đã đưa ra phương pháp sản xuất chất béo giống như là bơ chỉ từ carbon dioxide và hydro. Theo trang The Oddity Central của Anh, bắt đầu từ ý tưởng, tất cả chất béo đều bao gồm chuỗi nguyên tử carbon và hydro. Công ty khởi nghiệp Savor đã cấp bằng sáng chế cho một quy trình nhiệt hóa học để xây dựng các phân tử chất béo và sau đó sản xuất các sản phẩm thay thế như sữa, bơ, phô mai và kem. Không chỉ có cùng kết cấu mà còn có hương vị giống hệt như là thực phẩm thật. Quy trình này không phải ra bất kỳ khí nhà kính nào, không sử dụng đất nông nghiệp và sử dụng ít hơn 1/1000 lượng nước so với phương pháp chăn nuôi nông nghiệp truyền thống. Vì vậy, chất béo tổng hợp này có lượng khí thải carbon thấp hơn nhiều so với chất béo động vật thật.
Cho đến nay, các cuộc thử nghiệm hương vị đã chỉ ra rằng sản phẩm thay thế bơ của Savour có hương vị gần như là không thể phân biệt được với thực phẩm thật. Tuy nhiên, công ty này vẫn còn nhiều thách thức phải vượt qua trước khi đưa sản phẩm ra thị trường. Trong bài đăng trên blog gần đây, tỷ phú Bill Gates nói rằng thực sự thì Savour có cơ hội ra mắt một loại bơ thay thế thành công, vì phiên bản của họ có vị rất ngon, giống hệt như là bơ thật, bởi về mặt hóa học nó chính là bơ. Đây cũng là điều mà nhiều công ty khởi nghiệp khác đang phải vật lộn. Nhiều người đã ngần ngại thử các loại thực phẩm thay thế được sản xuất trong phòng thí nghiệm, vì vậy hương vị là một yếu tố quan trọng. Vị tỷ phú công nghệ này cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của các loại thực phẩm thay thế động vật, như là phiên bản bơ của Savour trong việc giảm lượng khí thải carbon. Ngành chăn nuôi thải ra tới 14,5% lượng khí thải nhà kính toàn cầu. Trong bối cảnh dân số thế giới đang gia tăng, lượng khí thải cũng dự kiến tăng lên nếu con người không chung tay hành động. Trong phần thông tin về sức khỏe là lợi ích của cà rốt đối với người bệnh tiểu đường. Cà rốt có chỉ số đường huyết thấp, cung cấp chất xơ, carb lành mạnh cùng chất chống oxy hóa, góp phần giảm biến chứng ở mắt của người bệnh tiểu đường. Cà rốt có vị ngọt tự nhiên, ít tinh bột, cholesterol và chất béo bão hòa. Đây là thực phẩm lành mạnh, chứa nhiều khoáng chất và vitamin tốt, đem đến nhiều lợi ích cho người bệnh tiểu đường. Thứ nhất là nó cung cấp nhiều chất dinh dưỡng. Cà rốt cung cấp chất xơ, vitamin A, K1, kali, canxi, magie, folate, beta, carotene, tức là tiền chất của vitamin A và chất chống oxy hóa dồi dào. Những dưỡng chất này tham gia vào nhiều quá trình khác nhau trong cơ thể. Đây là nguồn carb lành mạnh, ít chất béo và tốt cho sức khỏe tổng thể. Chất xơ hỗ trợ kiểm soát lượng đường trong máu. Người bệnh tiểu đường nên tiêu thụ 20-35 gram chất xơ mỗi ngày từ rau củ quả. Cà rốt thì chứa 2,8 gram chất xơ trong mỗi khẩu phần 100 gram. Nó giúp no lâu, tăng cường độ nhạy insulin và giảm triệu chứng tiểu đường. Lợi ích thứ hai là có chỉ số đường huyết thấp. Chỉ số đường huyết GI là thước đo đánh giá khả năng hấp thu và tăng glucose trong máu của thức ăn. Thực phẩm mà có GI cao làm tăng lượng đường trong máu nhiều hơn là loại có chỉ số thấp. GI từ 55 trở xuống là thấp, 56 đến 69 là trung bình, 70 tới 100 là cao. Cà rốt sống thường có GI là 16, trong khi loại luộc thì dao động từ 32 đến 49. Thứ ba là cung cấp carb lành mạnh. Kiểm soát mức đường huyết hoặc là lượng đường trong máu là yếu tố quan trọng với người bệnh tiểu đường. Tổng lượng carbohydrate mà người bệnh tiêu thụ có thể ảnh hưởng đến đường huyết. Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Hoa Kỳ, người bệnh tiểu đường nên duy trì lượng carb bình thường khoảng 45% tổng lượng calo nạp vào mỗi ngày. Các loại rau ít tinh bột như là cà rốt là một phần quan trọng trong chế độ ăn uống lành mạnh. Một củ cà rốt sống vừa chứa khoảng 5,84 gram carbohydrate. Người bệnh có thể ăn chúng thường xuyên. Thứ tư là tốt cho mắt. Người bệnh tiểu đường có nguy cơ gặp các biến chứng về mắt như là tăng nhãn áp, giảm hoặc là mất vĩnh viễn thị lực. Cà rốt rất giàu zeaxanthin và lutein, tăng cường sức khỏe mắt. Beta-carotene là loại sắc tố chủ yếu có trong rau củ quả màu cam và vàng. Chất chống oxy hóa này có trong sắc tố của mắt góp phần bảo vệ võng mạc khỏi bị hư hại. Beta-carotene thì còn giúp phòng bệnh võng mạc tiểu đường, biến chứng mà phổ biến do bệnh tiểu đường gây ra. Thứ năm là kiểm soát lượng đường trong máu. Cà rốt cũng chứa chất chống oxy hóa, chất xơ cùng các chất dinh dưỡng khác hỗ trợ kiểm soát đường huyết. Chỉ số đường huyết trong cà rốt thấp nên người bệnh có thể ăn mỗi ngày. Các món phù hợp gồm ăn sống, làm gỏi rau củ và nấu canh. Hạn chế uống dạng nước ép vì đã loại bỏ hầu hết lượng chất xơ. Phần thông tin về sức khỏe cũng đã kết thúc bản tin này. Rất cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kênh Culture Channel có video tin tức Canada và thế giới nóng và nổi bật trong ngày, cập nhật hàng ngày. Kính mời quý vị đón theo dõi. Và xin quý vị đừng quên nhấn nút like, subscribe để đăng ký kênh, chia sẻ phản hồi và chia sẻ video để ủng hộ cho kênh và nhận được những thông tin cập nhật nhanh mới nhất về Canada và thế giới. Xin kính chúc quý vị luôn nhiều sức khỏe và bình an và kính chào tạm biệt.